Ok, chào tất cả các bạn đã trở lại với phụ kiện linh kiện giá rẻ ha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái dòng sản phẩm đèn pin. Thoạt nhìn vào thì các bạn có thể thấy nó khá giống những cái dòng đèn pin tự vệ trước đây mình đã giới thiệu ha. Nhưng mà thực sự thì đây nó chỉ là một cái sản phẩm đèn pin soi sáng bình thường thôi. Nhưng mà cái đèn pin này thì nó có cái thiết kế rất là đẹp. Đèn pin thì nó cũng 3 chế độ cực kỳ sáng và nó có những cái mình thấy nó rất là độc đáo. Mình cũng vừa nhận được cái dòng sản phẩm này. Thì mình cũng làm video để giới thiệu với anh em luôn. Thời gian sắp tới mình sẽ cung cấp cái sản phẩm này ha. Sản phẩm này nó có cái vòng này. Cái vòng này nó để khỏi cấn nút ha anh em. Thì anh em xài thì anh em cứ tháo cái này ra. Thiết kế của nó thì ở đây mình có thể đo là cỡ tầm một gang tay ha. Gang tay khá là gọn, chất liệu bằng sắt. Ở đây có thể kéo lên ha. Đó, kéo lên, kéo ra, kéo vô. Rồi thì cái đó là cái gì mình sẽ nói sau. Thì nhìn thiết kế là mình thấy là nó khá là ngầu, khá là đẹp rồi ha. Ở đây khi mà mua về các bạn lưu ý là sẽ có cái tem ở đây. Đây là cái tem bảo hành ha. Tem bảo hành thì mình về xài trong 1-2 tháng mình đã trục chặt thì các bạn cứ liên hệ mình theo số điện thoại này ha. Còn mua hàng thì các bạn cũng liên hệ với mình theo số điện thoại này luôn, 0911677171 ha. Ok, thì đây mình cái dòng sản phẩm này là gọi là đèn pin siêu sáng T03 nha anh em nhớ giùm mình nha. Đèn pin siêu sáng T03, nhớ giùm mình cái tên sản phẩm để mà anh em khi mua hàng gọi cho mình, anh em nói là đèn pin siêu sáng T03 để mình còn biết là cái sản phẩm này mình tư vấn cho nó chính xác. Chứ để mà công lộn qua những cái dòng sản phẩm khác thì nó lại mất công, rồi đổi đi đổi lại nó cũng mất công lắm ha. Ok, thì mình đi sâu về cách sử dụng của nó ha. Cái dòng sản phẩm này nó xài bằng pin, xài bằng pin sạc ha anh em. Nó sạc ở đây. Thì khi mà anh em xài hết pin thì anh em cứ cắm cái sạc này vô. Thì ở đây là cái đầu USB thì mình phải cắm qua một cái cốc sạc. Hoặc là nếu anh em có cái dòng điện thoại nào mà nó có cái chui dẹp này ha. Chui dẹp này thường là Oppo, Vivo, Samsung. Đó, thì nó sẽ xài cái đầu sạc này thì mình có thể sạc lấy cái đó mình sạc luôn cái đèn pin này cũng ok ha. Đó. Thì bây giờ để mình tắt đèn. Cái mình test cho anh em coi là nó sáng như thế nào ha. Ok. Đây. Bây giờ mình tắt đèn rồi. Đó, mình ấn cái đây là cái nút đèn sáng nè ha. Đó. Để mình soi sao ra ngoài kia nè. Đó. Rất là sáng đó nha anh em. Sáng lắm á. Đó, 3 chế độ luôn ha. Sáng, mờ, chớp. Đó, 3 chế độ luôn. Cái này nó có cái đầu zoom ở trên đây nha anh em nha. Đầu zoom nè, mình zoom xuống nè, đó. Zoom xuống thì ánh sáng nó bự ra. Còn mình kéo ra thì nó thu lại. Anh em thấy không? Nè, zoom nè. Zoom vô là nó bự ra. Còn kéo ra thì nó sẽ thu lại ha. Rất là gọn luôn, đó. Zoom thu, zoom thu, zoom thu ha. Ok. Rồi. Ở xuống này. Bây giờ cái thứ hai nữa là cái bộ đèn led nha. Cái bộ đèn led này cách bật của nó là anh em giữ luôn. Anh em ấn cái anh em giữ luôn. Ok, ấn luôn giữ luôn nó sẽ sáng lên ha. Rồi bây giờ mình coi đèn led nó sáng như thế nào nè. Đó. Sáng rất là ok luôn ha. Đó. Nói chung là rất là sáng. Cái này buổi tối mà mình có cái này nè mà mình tưởng tượng là mình ở ngoài hồ, ngoài sông, mình có cái mà mình ngồi nhậu thì hết bài luôn ha, rất là ok luôn. Rồi cái này anh em ấn nó giữ thêm cái nữa. Rồi nó sẽ đổi qua cái chế độ đèn đỏ chớp nha ha.
Cái này thường thường là dùng để gọi cứu hộ này nọ là mình có thể sử dụng được nè ha. Ok, anh em giữ thêm cái nữa rồi nó chuyển đổi lại cái chế độ đèn bình thường đó ha, zoom ra zoom vô đó, sáng, độ sáng cực kỳ ok luôn. Cái này sáng phải tầm cỡ 200-300 m nha anh em, rất là ok. Thì hồi nãy nó có cái đây mình lỡ mình ấn nó hú quá trời hú, thì đây là cái còi hú nha anh em nha. Cái này mình thấy là rất là tiện cho các anh bảo vệ nè. Cái này mà gặp con trộm này nào mà ấn một cái là nó buổi tối là nó hú vang trời luôn ha, kêu rất là to. Đây nè, mình ấn nha. Đó. Nó cũng có 3 chế độ hú luôn ha. Đó. Rất là ok luôn á. Cái này là mình thấy là bảo vệ hoặc là cơ động hoặc là cảnh sát mình xài thì cực kỳ là ok luôn, rất là tuyệt vời cái sản phẩm này. Khi mà mình nhận là mình cảm thấy là rất là hào hứng luôn, mình làm clip giới thiệu với anh em liền đó. Thì cái sản phẩm này mình về cái số lượng thì hiện tại nó cũng tầm cỡ 10 mấy cái thôi chứ cũng chưa có nhiều đó. Thì anh em nào muốn mua hàng thì liên hệ mình số điện thoại này 0911677171 ha, có thể add vào Zalo để mình tham khảo những cái dòng sản phẩm ở trong đó nha. Rồi ok, thì anh em nào mua hàng cứ liên hệ với mình theo số đó nha. Nếu anh em thấy sản phẩm hay thì cứ liên hệ với mình. Cái video của mình thì cũng có vài thông tin chia sẻ với anh em như vậy, thì mình cũng xin phép dừng tại đây. Thì anh em thấy video hay hãy like, share, comment và đặc biệt đăng ký kênh để cập nhật những cái dòng sản phẩm mới về đèn pin, cũng như là những cái dòng sản phẩm về gia dụng, hoặc là những cái sản phẩm nào mình thấy tốt ok thì mình sẽ cố gắng phục vụ anh em nha. Ok, xin chào tất cả anh em.